Hello mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Hello. Và hôm nay mọi người nhìn thấy Nhi có một cái setting rất là khác mọi khi là đồ ăn buổi sáng. Vì sao? Tại vì mọi người trên YouTube của Nhi comment mà mọi người hỏi Nhi là Nhi có thể làm cho mọi người một cái video YouTube ăn sáng được không? Là Nhi ăn sáng những cái gì, với cả mình có thể chỉ cho mọi người một cái recipe ăn sáng nào không? Thì hôm nay Nhi quyết định Nhi làm một cái món ăn sáng mà Nhi rất là yêu thích. Món này là món pancake. Mọi người nhìn đi. Pancake. Và món pancake này là thường thường hồi xưa Nhi sống ở bên Đức, Nhi hay là ăn lúc mà Nhi sống một mình ở đi đại học, hay là Nhi ở nhà Nhi cùng các em gái em trai thì Nhi hay làm món pancake cho mọi người ăn. Và thật ra pancake là một món là ai cũng thích ăn, nên Nhi không biết là ai cũng thích ăn pancake. Pancake nó vừa dễ ăn và nó có rất là nhiều kiểu mình có thể ăn nó, mình ăn mặn hay ăn ngọt. Thì như hôm nay là Nhi ăn ngọt là có trái cây và có mật ong. Nói chung là có rất là nhiều kiểu mình có thể làm cho nó ngon. Hay là mình có thể ăn với cả bacon, ăn với cả xúc xích, ăn với cả cream cheese. Rất là nhiều cách mình có thể mix and match được cái pancake này. Và là một món mình làm mất khoảng 20-30 phút thì mình có một món ăn rất là ngon buổi sáng rồi. Và ở bên Đức ấy thì thói quen nó rất là khác ở Việt Nam, là mọi người buổi sáng mọi người ăn bánh mì, ăn French toast, ăn ngũ cốc này, kiểu chip với sữa, cereal. Nói chung là món ăn cũng khá là đơn giản, không có gì quá cầu kỳ. Nhưng buổi sáng mọi người ăn rất là nhiều, tại vì buổi sáng là một cái nó gọi là gì, ăn sáng rất là quan trọng đối với người Đức với người Tây. Thì ăn sáng mọi người có rất là nhiều món trái cây, rồi có juices, có nước ép, rồi nước suối, nó phải có đầy đủ tất cả mọi thứ xúc xích. Thì thường thường là ăn sáng là một cái rất là quan trọng trong gia đình của người Đức. Và thật sự là ăn sáng nó quan trọng với cả sức khỏe của mình. Và như biết là người trẻ bây giờ mình ngủ nhiều hơn là mình ăn đấy. Thì chắc là trong lockdown này mình cũng ngủ, thường thường mình ngủ đến trưa thì mình không ăn sáng. Nhưng mọi người cố gắng dậy sớm thì mọi người có thể ăn sáng được, và mọi người có thể có enjoy được thời tiết mát ở Việt Nam. Thì cái này là hôm nay Nhi chỉ cho mọi người món pancake. Và thêm nữa thì ăn sáng thì không có thể thiếu được, đi kèm theo món cà phê hay là món nước, cái gì cũng được hết. Thì hôm nay Nhi quyết định Nhi làm một cái món cà phê này, tại vì trên Instagram của Nhi mọi người rất là thích cái món này. Thì là có sô-cô-la, sữa và espresso ở trên và đá. Hiện tại đang hơi chảy một chút, nhưng cái món này rất là ngon và cũng rất là đẹp để sống ảo. Nói chung là tất cả những cái món hôm nay Nhi nấu là mọi người có thể sống ảo, có chụp ảnh Instagram rồi hay Pinterest thì nó rất là ok. Thì nếu mà mọi người thích cái món này và mọi người muốn làm ở nhà thì mọi người follow Nhi và xem cái video ngày hôm nay để có thể làm được cái món ngày hôm nay. Follow me guys. Rồi, và bây giờ mình bắt đầu nhé các bạn. Nhi đã chuẩn bị hết nguyên liệu rồi. Nhi chỉ cho mọi người mình cần những nguyên liệu gì. Làm pancake thì nó rất là dễ. Nhi nghĩ là khoảng tầm chuẩn bị và làm tất cả mọi thứ khoảng 20-30 phút là mình có một bữa ăn pancake rồi. Nó cũng rất là nhanh. Rồi, Nhi chỉ cho mọi người nhé. Rồi, đây là những gì mình cần ngày hôm nay. Rất là ít thôi. Thì đây, thường thường ấy, Nhi dùng cái này. Cái này là cái mà mình đo. Thì đây nó để là mọi người nhìn không, 2 cup, 1 cup. Thì Nhi sẽ đo bằng cái này là nó cũng rất là chuẩn. Mình có thể đo bằng kiểu gram là kiểu mình cân, hay là mình đo bằng một cái cup này thì nó cũng rất là dễ. Mình có 1 cup bột mì, 1 cup nhá. Đây là 3/4 cup sữa cùng với 2 thìa ăn giấm trắng. Tại sao mình cho giấm vào trong sữa? Để cho nó, nhìn không, nó lên men thì nó sẽ làm cái bột mình nó ngon hơn. Tiếp tục đây là 2 thìa lớn đường. Xong rồi đây thìa nhỏ nhá. Thìa nhỏ 1 cái là baking powder, 1/2 thìa nhỏ là baking soda, 1/2 thìa nhỏ là muối. Xong rồi bơ Nhi chảy ra. Bơ chảy ra để cho tí nữa mình làm bột nó dễ hơn. Thì tí nữa mình cần 2 thìa lớn của bơ và 1 quả trứng. Rồi đây, nguyên liệu ngày hôm nay rất là dễ luôn nha các bạn. Thì bây giờ Nhi sẽ bột mì đây, mình sẽ cho muối vào đây. Muối, baking powder và baking soda cho vào đây. Nói chung là phải chuẩn bị hết thì làm nó nhanh hơn. Và tiếp theo 2 thìa đường cũng cho vào đây luôn. Rồi và mình chọn đây là bột hết nhá. Rồi tiếp tục là cái tô to này
Thì bây giờ sữa với cả trong này có sữa với giấm thì Nhi lắc một tí cho nó đều. Mọi người thường mọi người để khoảng 7 phút là đủ rồi, là nó lên men rồi. Rồi như này. Thì bây giờ mình sẽ đổ sữa vào đây. Thôi làm trước, trứng trước. Trứng. Rồi, trứng. Bơ. Và bây giờ cho cái sữa vào đây. Rồi. Và bây giờ mình trộn cái này vào nhau. Mọi người trộn cho nó đều. Rồi và tiếp tục, đây là cái bột với cả tất cả mọi thứ mix rồi, mình mix vào đây. Mọi người cứ mix từ cái này cho nó tan bột hết vào trong cái trứng và sữa bơ. Cứ làm từ từ, quậy. Phát cả mồ hôi rồi. Rồi bây giờ mọi người nhìn thấy không, bột tán nhuyễn rồi. Mọi người whisk trộn cho nó kiểu hết mấy cục hết thì bánh nó mới ngon. Rồi bây giờ vào bếp nhé. Rồi bây giờ mình vào bếp, mình bắt đầu mình làm pancake. Thì làm pancake mình chỉ cần bột của mình, cái chảo, dầu và hai cái này, hay là cái thìa để mình múc cái này vào đây, xong cái này để mình lật pancake. Và quan trọng nhất ấy, là cái này một Sư Nhi làm sai là mọi người phải làm lửa nhỏ thôi. Thì Nhi để lửa rất nhỏ, lửa medium để cho không cháy. Xong rồi dầu, thường mọi người làm pancake mọi người có cái mà xịt dầu ấy thì nó sẽ không có bị nhiều dầu. Mọi người làm ít dầu nhất có thể thì Nhi lấy một cái tờ giấy. Xong mình đổ dầu lên đây. Anh ra gần đây. Nhìn không? Xong rồi mọi người chỉ có là kiểu bôi dầu lên đây thôi. Mọi người đừng có để cho cái pancake nó bơi ở trong dầu. Cái này là không phải là chiên mà là cái này là chỉ cho một tí mỡ để trên cái chảo thôi. Rồi bây giờ mình lấy một thìa, mình đổ vào đây. Mọi người làm từ từ thôi cho nó đẹp. Kích thước của cái pancake thì tùy theo mình thôi. Nhưng Nhi thích làm hơi nhỏ này. Cố gắng làm cho nó đều hết với nhau. Nước mình tí nữa mình để lên nhau ấy, nó sẽ đẹp. Dính vào nhau không sau tí Nhi sẽ cắt nó ra. Rồi bây giờ mọi người thấy không, cái pancake nó sẽ nổi lên những cái bọt này. Và mọi người để cho nó nổi bọt lên một tí thêm nữa. Và mình thấy cái viền này nó hơi kiểu chín một tí ấy, nó đậm màu lên ấy, thì lúc đấy mình bắt đầu mình lật. Thì bây giờ chuẩn bị là sắp sửa lật rồi ấy. Để Nhi cắt cái chỗ này. Tại vì Nhi đang nhẽ mình làm từng cái một ấy thì nó sẽ đẹp hơn, thì nó sẽ tròn. Mọi người kiểu cứ để mấy phút ấy, xong rồi mọi người cảm thấy không tự tin ấy thì mọi người có thể lật lên nhẹ này, mình có thể nhìn dưới ấy, thì thấy chưa được. Nhưng nghĩ là pancake mình để cho nó nâu một tí, nhưng đừng quá nâu. Rồi đây được rồi, pancake được rồi mọi người nhìn này. Rồi biết cho ra. Rồi pancake mọi người để lên nhau như thế này, mọi người để lên trên nhau như thế này, xong tí nó sẽ không mấy tầng, nhìn trông rất là đẹp. Trong thời gian mình đang đợi pancake bên kia đang làm thì Nhi làm cái sauce để mình có thể mình dưới lên trên cái pancake. Thì thật ra mọi người có thể dùng Nutella là sô cô la để mình ăn này, ăn bơ, hay là ăn cùng với cả honey là mật ong. Không cũng được, nhưng Nhi thích chỉ cho mọi người kiểu này rất là ngon. Đây là món anh Long chỉ cho Nhi. Thì cái này là mọi người sẽ dùng một thìa mật ong. Rồi mình sẽ cho khoảng whipped cream khoảng 5 thìa. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này. Nói chung là nếu mọi người thích ăn ngọt hơn ấy, thì mọi người làm nhiều honey hơn. Nhi hay thích làm mấy việc một lúc luôn. Đôi khi là fail, đôi khi là không fail. 90% fail. Anh Long lại nói đùa Nhi rồi. Rồi quay lại sốt. Mình sẽ trộn sốt lên như thế này. Là cái này là sữa với cả mật ong. Thì chắc chắn là những người nào mà thích uống sữa thì cũng biết là cho mật ong vào là rất là ngon. Thì đây là một sốt. Và tiếp theo là mình sẽ làm nóng cái chảo lên, khoảng cũng đừng nóng quá. Số 2 như lúc nãy làm pancake.
Rồi đổ cái này vào đúng không? Rồi. Bây giờ mình làm cái này để cho cái sữa với cả cái honey nó đặc lại. Chuyển qua màu vàng là được. Như cái để như thế này đúng không? Hay quậy không anh? Quậy. Ok. Mọi người keep quẩy nhá. Không được dừng nha các bạn, nghe chưa? Quẩy không được dừng. Anh quay em nhé. Quẩy nó gãy tay luôn thì thôi. Ngon á. Đúng rồi, cái này nó đặc rồi. Nói chung là đặc vừa vừa như thế này. Được rồi. Rồi xong. Rồi xong rồi, mọi người nhìn đâu nó xịt. Cái này sốt của mình thì nó ăn pancake. Rồi pancake đã xong các bạn. Cuối cùng. Rồi thì thường ấy là mình ăn pancake là ăn thêm kèm chuối và sô cô la, hay là mình ăn cùng với cả honey là mật ong cùng với cả berries. Berries là như là blueberry, strawberry những kiểu đấy. Nhưng tại vì hiện tại thì lockdown thì không có thể mua được những cái món đấy. Thì như xuống dưới như đi chợ thì có quả grapefruit, quả táo và quả lê. Và như cảm thấy có ba cái này cũng ngon đủ để mình có thể mình làm được cái topping cho cái pancake. Thì để như cái cắt cho mọi người nhìn. Mọi người cắt kiểu vừa mồm là được, đừng có to quá. Ai mồm to thì cắt to. Bây giờ mình làm xong phần pancake thì bây giờ mình đến cái phần uống nước. Thì thật ra buổi sáng thì ở bên Đức ấy, thì thường mình uống orange juice, apple juice, hay là uống nước lọc, hay là uống cà phê. Thì hôm nay nói chung là Nhi chỉ cho mọi người một cái món cà phê mà rất là đẹp. Cái này là món mà anh Long chỉ cho Nhi. Thì cái recipe của anh Long. Thì cái này là thật sự là một cà phê vừa ngon và vừa có thể sống ảo được. Thì đây Nhi chỉ cho mọi người nguyên liệu ngày hôm nay. Nhi chuẩn bị trước rồi. Thì mình cần một cái cốc, một cái ly, đá crushed ice, sữa ông thọ, cacao và espresso. Thì nó sẽ là một cái mocha latte, mocha milk latte. Chết, quên sữa, để lấy sữa, Rồi bắt đầu nhé. Cho mọi người bắt đầu bằng cacao và cả sữa ông thọ. Thì bây giờ mình sẽ đổ một tí vào đây. Tiếp tục là mình sẽ cho cacao vào. Cho khoảng này được chưa anh? Khoảng một thìa vơi như thế này. Cho vào đây. Rồi. Và bây giờ mọi người nhìn thấy cái này đúng không? Nhìn không? Một lớp sữa, một lớp cacao. Thì bây giờ mình sẽ trộn cái này vào. Mình sẽ cho sữa vào. Oh yeah, look at this. Very Pinterest style. Thật sự là amazing. Nice. Rồi mọi người nhìn đâu thành phẩm của Nhi ngày hôm nay. Nếu mọi người uống, mọi người quậy lên thì sẽ có sô cô la, có sữa, có cà phê, espresso ở trong. Đây là một mocha latte on ice. Alright, bây giờ Nhi để coi nhá. Thì bây giờ mình lấy cái này. Cái này là cái sốt lúc nãy. Mình đổ lên một tí. Ting ting. Xong. Ui, và quên mất, nếu mọi người thích cái video này, mọi người đừng quên like và subscribe nhé. Và nếu mọi người thích xem video nấu ăn nào nữa thì mọi người cứ bảo Nhi thì có thể Nhi nấu ăn cho mọi người. See you.